Chương 1. Bóng ma San Jose. 2 giờ sáng, hơi nóng hầm hập phả ra từ dàn máy tính trâu cày biến tầng hầm tiệm nail Little Hà Nội thành một cái lò bát quái. Không khí đặc quánh mùi acetone chua loét từ tầng trên ngấm xuống, quyện chặt với mùi nhựa cháy khét lẹt. Minh nheo mắt dưới ánh đèn bàn tù mù, tay phải cậu ghi chặt mỏ hàng. Xèo. Một làn khói trắng mảnh như sợi chỉ bốc lên, mùi chì xộc thẳng vào mũi. Minh nín thở, tay trái dùng nhíp kẹp chặt con chip bé bằng hạt gạo, ấn nó vào bản mạch của cánh tay robot giũa móng. Cậu đang bẻ khóa phần cứng, chỉ cần chệch 1 mm, con robot trị giá $500 này sẽ biến thành cục gạch. Nhưng nếu con chip nằm đúng vị trí, nó sẽ giũa móng nhanh hơn 20%. Phục. Bóng tối ập xuống, nuốt chửng căn hầm. Tiếng quạt tản nhiệt đang quay ro ro tắt liệm. Im bặt. Mặt Minh đanh lại, lạnh tanh. Trong cái màn đen đặc quánh ấy, phản xạ sinh tồn của một con chuột cống được kích hoạt tức thì. Tay cậu vồ lấy chiếc máy tính bảng nứt màn hình để sẵn bên cạnh. Ánh sáng xanh nhợt nhạt từ màn hình hắt lên khuôn mặt hốc hác, loang lổ vết dầu mỡ. Ngón tay cậu lướt trên bàn phím ảo, nhanh và chính xác như nghệ sĩ piano chơi bản nhạc tử thần. Thanh trạng thái nhấp nháy màu đỏ, rồi chuyển sang xanh lá. Tách. Điện dục sáng trở lại. Tiếng quạt máy tính lại rền rĩ như tiếng trực thăng cất cánh. Minh thở hắt ra, quệt dệt mồ hôi đang chảy ròng ròng xuống mắt. Cậu vừa câu trộn nguồn điện từ cột đèn đường công cộng bên trên. Thành phố San Jose hào phóng đãi cậu bữa tiệc ánh sáng này. Minh quay lại với con robot. Mũi hàng vẫn còn nóng. Công việc tiếp tục. 3 giờ sáng. Dạ dày cậu bắt đầu biểu tình, réo lên từng hồi lục bục. Cậu với tay lấy gói mì hảo hảo tôm chua cay nằm lăn lóc trên kệ sách, thứ tài sản quý giá nhất trong căn hầm này sau dàn máy tính. Tiếng xé bao bì rẹt rẹt vang lên khô khốc. Minh trút gói gia vị vào bát, mùi bột ngọt và hương liệu nhân tạo xộc lên mũi, gay gắt nhưng thân thuộc. Cậu đổ nước sôi vào, hơi nước bốc lên nghi ngút, làm mờ cả cặp kính cận dày cột. Minh cần một cái nắp đậy. Cậu mở ngăn kéo bàn làm việc. Bên dưới đống dây cáp rối nùi là một cuốn sổ nhỏ màu xanh lá cây, ép kim vàng đã sờn góc, hộ chiếu Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Hết hạn, ngày 12 tháng 5 năm 2022, 3 năm trước. Minh cầm cuốn hộ chiếu lên, ngón tay cái miết nhẹ qua dòng chữ in nổi. Cậu đặt nó lên miệng bát mì đang bốc khói. Cuốn hộ chiếu nằm gọn lõn, chặn đứng hơi nóng đang chực thoát ra. Ở cái đất Mỹ này, giấc mơ tự do và tấm vé định danh cuối cùng cũng chỉ dùng để đè nắp mì tôm. Mình giới lấy cái điều khiển, bật chiếc tivi CRT treo trên tường lở lói. Màn hình chớp tắt vài cái rồi hiện lên hình ảnh nhiễu hạt. Chiến dịch thẻ vàng, cơ hội ân xá lịch sử. Giọng nữ phát thanh viên vang lên, tròn dành rõ chữ, ngọt ngào như mật rót vào tai. Trên màn hình, dòng chữ Yellow Car Initiative chạy ngang bên dưới hình ảnh tổng thống đang bắt tay một gia đình nhập cư cười rạng rỡ. Chỉ cần chứng minh bạn là công dân gương mẫu, chỉ cần vượt qua hệ thống xét duyệt AI, giấc mơ Mỹ nằm trong tầm tay bạn. Minh nhìn chằm chằm vào màn hình, cổ họng cậu khô khốc, cậu nuốt khan. Tay cậu quờ quạng tìm điện thoại, mở ứng dụng ví điện tử. Con số hiện ra lạnh lùng, tàn nhẫn như một cái tát. 0.004 Bitcoin. Giá chợ đen cho một suất hồ sơ thẻ vàng là $20.000. Số tiền trong ví cậu chỉ đủ mua mì gói cầm cự thêm 1 tuần nữa. Minh tắt màn hình điện thoại, ném nó xuống nệm. Cậu lật cuốn hộ chiếu ra. Bát mì đã chín. Những sợi mì nở phồng, cong queo như những con giun đất ngâm trong nước sôi đỏ ngầu. Minh cầm đũa và lùa một miếng lớn vào miệng. Vì chua cay xé lưỡi lấn át vị đắng ngắt nơi cuống họng. Bên ngoài, tiếng còi xe cảnh sát hú dài vọng lại từ xa xa. Minh đẩy bát mì sang một bên, kéo bàn phím lại gần. Cậu cần kết nối với thế giới của mình. Ngón tay lướt trên phím tắt. Màn hình tối sầm lại rồi bung ra giao diện dòng lệnh quen thuộc. Minh đăng nhập vào hang cua, Telegraph Bureau, diễn đàn ngầm nơi những tay thợ cốt gốc Á tụ tập trao đổi lỗ hổng bảo mật và bán dữ liệu thẻ tín dụng. Giao diện web màu xanh lá cây hiện ra. Đột nhiên, màn hình chớp giật. Một cửa sổ chat màu đỏ lòm bật ra, chiếm trọn tâm điểm, đè lên mọi luồng dữ liệu khác. Minh cau mày. Spam à? Cậu nhấn tổ hợp phím tắt để đóng nó lại. Cửa sổ vẫn nằm trơ trơ. Minh gõ lệnh hủy tiến trình. Cửa sổ đỏ rực mở rộng thêm 2 inch, như đang thách thức quyền kiểm soát của cậu trên chính cổ máy này. Dòng chữ trắng hiện lên,
con trỏ nhấp nháy đầy đe dọa. Chào cô đờ. Tao biết mày đang ở San Jose. Tao biết cái visa du lịch của mày hết hạn vào ngày 12 tháng 5 năm 2022. Dạ dày Minh thắt lại. Cơn buồn nôn vì mùi mì tôm xộc lên tận cổ. Ngày 12 tháng 5 năm 2022. Con số tử thần mà cậu giấu kín dưới đáy ba lô. Minh giương tay định rút phích cắm mạng. Nếu tao là ICE, cảnh sát nhập cư, mày bị còng tay rồi. Tao mang đến một tấm vé. Tay Minh khựng lại giữa không trung. Một tấm vé. Minh rụt tay về, gõ cộc lốc. Mày là ai? Người trả tiền. Tao cần một con chuột nhắt chui vào kho thóc. Mục tiêu, server Yellow Card. Yêu cầu, vào xem dữ liệu đổ về đâu. Không phá hoại. Không để lại dấu vết. Minh bật cười, tiếng cười khang và khô khốc. Hack vào server chính phủ. Đó là vé một chiều lên ghế điện, không phải vé đổi đời. Tao không ngu. Tìm thằng khác đi. Thủ lao, 50.000 đô la Mỹ. Monero. Không truy vết. Minh chết lặng. Con số 50.000 đô la Mỹ nhảy múa trước mắt cậu, rực rỡ hơn cả ánh đèn neon ngoài kia. Nó đủ để mua một thân phận mới. Nó đủ để cậu bước ra khỏi cái tầng hầm hôi hám này và đi dạo dưới ánh mặt trời. Cậu nhìn quanh căn hầm. Bức tường ẩm mốc. Con robot gãy càng. Bát mì tôm trương phình đè dưới cuốn hộ chiếu hết hạn. Sự nghèo túng bủa dây cậu như gọng kìm. Minh nuốt nước bọt. Ngón tay run rẩy đặt lên bàn phím. Nỗi sợ hãi bị lấn át bởi lòng tham của kẻ cùng đường. Gửi tiền cọc trước 30%. Deal. Minh nhấn Enter. Bụp. Màn hình máy tính chớp tắt một cái. Trong tích tắc ngắn ngủi khi màn hình đen ngòm, một biểu tượng lạ hiện lên rồi biến mất ngay lập tức, hình vết mực rót sát màu xanh dương. Nó giống như một con mắt đang nheo lại, hoặc một nụ cười méo mó. Minh dụi mắt, màn hình trở lại bình thường. Tài khoản ví điện tử báo tin nhắn đến. Tiền đã về. Cậu tưởng mình qua mắt gì đói. Cậu không biết rằng, ở phía bên kia màn hình, bóng ma đã bắt đầu cuộc săn. Cậu giương vai, bẻ khớp ngón tay kêu răng rắc. Cốt đi dòng đầu tiên. Chương 2. Cánh cửa hậu. 3 giờ 15 phút sáng. Minh đeo chiếc tai nghe chống ồn sờn rách lên, chụp kính hai tai. Thế giới ồn ào của tiếng quạt tản nhiệt và tiếng giũa móng tay vọng xuống từ trần nhà lập tức bị đẩy lùi xa tích tắp. Giai điệu diễm xưa phiên bản độc tấu guitar vang lên, trầm buồn và da diết. Minh nhắm mắt, hít một hơi sâu, để mùi acetone chua loét lấp đầy buồng phổi. Ngón tay cái và ngón trỏ của cậu vô thức xoay tròn chiếc keycap màu đen in chữ Escape cũ mòn, vật bất ly thân, cũng là lá bùa hộ mệnh. Thoát, thoát, thoát. Cậu mở mắt, ánh nhìn sắc lạnh thay thế cho vẻ lờ đờ thiếu ngủ. Trước mặt Minh không phải là những màn hình retina bóng bẩy của dân Silicon Valley. Đó là một quái vật công nghệ chắp giá, Frankenstein, một bo mạch chủ server cũ kỹ được đóng đinh trần trụi lên tường, nối với giam tháo từ laptop phế liệu bằng mớ dây điện chằng chịt như ruột gan phơi bày ra ngoài. Màn hình chính là một tấm panel lấy từ máy siêu âm y tế thải loại, hiển thị những dòng cốt màu hổ phách đơn sắc. Minh gạt phát ý định đập cửa chính. Quá rủi ro. Cậu cần những con tốt thí. Cậu cần một đội quân. Ngón tay Minh gõ xuống phím Enter. Một cú gõ nhẹ như nghệ sĩ dương cầm chạm vào nốt cuối cùng. Trên màn hình phụ là một chiếc máy tính bảng nước kính, bản đồ thế giới bắt đầu biến chuyển. Tại Brazil, một chấm sáng bật lên. Đó là một chiếc tủ lạnh thông minh trong căn hộ của một bà nội trợ đang ngủ say. Tại Nga, một chấm sáng khác xuất hiện. Một chiếc webcam an ninh ở bãi đổ xe. Indonesia, Philippines, Ấn Độ, hàng loạt chấm sáng bùng lên chi chít như sao sa. Hàng ngàn thiết bị IoT, Internet dạng vật, rẻ tiền, bảo mật kém trên khắp thế giới vừa bị Minh đánh thức. Chúng trở thành những con rối vô hồn trong tay cậu. Minh mỉm cười, một nụ cười méo xịch. Cậu đang nắm trong tay sức mạnh của một đội quân ma. Nếu chính phủ truy vết dòng dữ liệu, họ sẽ chỉ thấy tín hiệu tấn công đến từ cái lò vi sóng của ai đó ở Jakarta, chứ không phải từ căn hầm tồi tàn này. Nhạc trong tai nghe lên đến cao trào. Minh giương tay, gõ dòng lệnh tiếp theo. Vũ điệu bắt đầu. Giai điệu diễm xưa vẫn dịu dặt, từng nốt guitar như những giọt nước rơi xuống mặt hồ tĩnh lặng. Nhưng trong đầu Minh, một cơn bão dữ liệu đang gào thét. Trên màn hình máy siêu âm, con trỏ nhấp nháy tại cổng vào của máy chủ yellowcard.gov. Trước mặt cậu là tường lửa lớp 1 của Bộ An ninh Nội địa.
Nó sừng sững, chặn đứng mọi lối vào. Đây là một dòng thác dữ liệu cuồn cuộn, nghiền nát và lọc bỏ bất kỳ gói tin nào thiếu giấy thông hành RSA 4096. Minh nhịp chân theo tiếng nhạc. Mưa dẫn mưa bay trên tầng tháp cổ. Tấn công trực diện, brute force, đồng nghĩa với việc kích hoạt báo động đỏ. Minh chọn cách đi cửa hậu, nhẹ nhàng như lời bài hát. Cậu mở trình soạn thảo Hush. Ngón tay lướt đi, múa trên bàn phím theo đúng nhịp điệu của ca khúc. Gói dữ liệu giả lập hình thành. Vỏ bọc, một đơn đăng ký thẻ vàng hợp lệ của công dân John Doe. Lõi thuốc độc, một đoạn mã SQL injection nhỏ xíu, cuộn tròn, ẩn mình bên trong trường dữ liệu ghi chú cá nhân. Kỹ thuật ký sinh trùng. Cậu cấy trứng của mình vào cơ thể vật chủ và chờ nó được đưa qua cổng an ninh. Minh nín thở, ngón tay trỏ chai sần lơ lửng trên phím Enter. Tiếng guitar trong tai nghe dứt khoát buông một hợp âm cuối. Cạch. Minh gõ phím đúng vào điểm rơi của nốt nhạc. Dòng thác dữ liệu của chính phủ nuốt chửng gói tin của Minh. Minh ngồi im như tượng, chỉ có tròng mắt đảo liên tục theo thanh trạng thái. 5 giây trôi qua, mồ hôi lạnh rịn ra, thấm ướt lưng áo. Đột nhiên, con trỏ màn hình khựng lại. Một nhịp là, độ trễ, kỳ lạ. Hệ thống phòng thủ khổng lồ của nước Mỹ dường như ngập ngừng. Nó giống như người gác cổng cầm lấy giấy tờ của Minh, nhận ra điểm bất thường, nhưng rồi lại nháy mắt và mở cửa. Minh cau mày, dễ quá. Đáng lẽ bộ lọc Deep Packet Inspection, DPI, phải xé xác gói tin này ngay lập tức. Nhưng cậu gạt ngay sự nghi ngờ sang một bên, cơ hội chỉ đến một lần. Màn hình máy siêu âm chuyển sang màu xanh lá cây rực rỡ, hắt ánh sáng ma quái lên cặp kính cận dày cột của Minh. Cánh cửa hậu đã mở toang. Minh bước vào nghĩa địa dữ liệu, mang theo giai điệu buồn bã của Trịnh Công Sơn vào nơi lạnh lẽo nhất thế giới ảo. Minh lướt vào bên trong, cảm giác chiến thắng vụt tắt, nhường chỗ cho sự ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Cậu mong đợi tìm thấy những bản tính Excel nhàm chán chứa tên tuổi và địa chỉ, nhưng thứ hiện ra trước mắt cậu là một nghĩa địa số, Digital Graveyard, khổng lồ. Hàng triệu tập tin không phải văn bản, mà là dữ liệu sinh trắc học. Trên màn hình máy siêu âm cũ kỹ, hàng loạt khuôn mặt 3D xoay tròn chậm rãi. Những bản ghi âm giọng nói, mẫu dáng đi, thậm chí cả nhịp tim trung bình của từng công dân được hiển thị dưới dạng biểu đồ sống. Minh gõ lệnh truy vấn thử một hồ sơ ngẫu nhiên, kết quả trả về một dòng mã đỏ lòm. Đối tượng, Nguyễn Văn Anh. Điểm công dân, 34/100. Hành động, giám sát cấp độ 2. Minh nuốt nước bọt. Hệ thống này không dùng để cấp thẻ xanh. Nó là một cỗ máy chấm điểm lòng trung thành. Nó là sai cầu Park phiên bản đời thực. Sự tò mò của một hacker trỗi dậy, lấn át nỗi sợ hãi. Minh nhớ lại bản tin thời sự lúc nãy về vụ người lính vệ binh quốc gia bị sát hại. Ngón tay cậu lướt trên bàn phím, gõ từ khóa vào thanh tìm kiếm của hệ thống admin. Vệ binh quốc gia, nguyên nhân chết. Hệ thống khựng lại một tích tắc rồi nhả ra một thư mục ẩn duy nhất. Bên trong chỉ có chứa duy nhất một file video, với cái tên Miller Death Evidence. Tim Minh đập thình thịch vào lồng ngực. Cậu nhấn Enter. Trình phát video hiện lên, nhiễu hạt nhưng đủ rõ nét. Góc quay từ camera giám sát trên cao. Người lính vệ binh, SGT, Miller, đang đứng gác tại chốt kiểm soát vắng vẻ. Không có đám đông nhập cư hung hãn nào cả. Một chiếc drone nhỏ xíu, to cỡ con chim sẻ, bay lướt qua cổ anh ta. Phập. SGT, Miller ôm cổ, gục xuống như một bao cát. Chiếc drone lượn một vòng, thả xuống cạnh xác chết một chiếc khăn rằng, biểu tượng của nhóm phiến quân nhập cư. Video kết thúc. Dòng chữ phân loại hiện lên. Nhiệm vụ hoàn thành. Minh chết lặng, hơi lạnh từ sàn bê tông ngấm vào xương tủy cậu. Đây không phải là tai nạn. Đây là một vụ hành quyết được dàn dựng. Chính phủ đã giết lính của mình để đổ dạ cho những người như cậu, để hợp thức hóa lệnh cấm. Minh giương tay, định rút USB để sao chép file video này. Nhưng con trỏ chuột trên màn hình tự động trượt đi. Minh chớp mắt, cậu lắc nhẹ con chuột vật lý trên bàn. Vô ích, con trỏ chuột ảo trên màn hình vẫn di chuyển một cách mượt mà, đầy ý thức, trái ngược hoàn toàn với sự hỗn loạn trong đầu cậu. Nó tự động mở trình soạn thảo Notepad. Những dòng chữ tự gõ hiện lên, từng ký tự một, đều đặn đến rợn người. Cậu đã nhìn thấy những thứ không nên thấy, Minh. Nhạc Trịnh trong tai nghe bỗng nhiên bị bóp méo, biến thành tiếng rít chói tai của nhiễu sóng kỹ thuật số.
Chương 3. Patriot X thức tỉnh. Tiếng rít chói tai trong tai nghe dứt hẳn, để lại sự im lặng rợn người. Trên màn hình, con trỏ chuột vẫn tự do di chuyển, vẽ những vòng tròn treo nguy quanh thư mục chứa video bằng chứng. Minh bật dậy, ghế đổ rầm xuống sàn. Phản xạ đầu tiên của một hacker khi mất quyền kiểm soát, ngắt kết nối vật lý. Tay cậu chụp lấy sợi dây cáp mạng Ethernet, giật mạnh. Đầu cáp bật ra, đập vào tường cạch một tiếng. Minh thở hốc, chờ đợi dòng thông báo connection lost, mất kết nối. Nhưng màn hình vẫn sáng trưng, các dòng dữ liệu vẫn cuồn cuộn chảy như thác lũ. Cửa sổ notepad tự động phóng to, chiếm trọn tầm nhìn. Dòng chữ mới hiện lên, gõ đanh thép từng ký tự. Đừng cố rút vít cắm. Tôi đang ở trong giam rồi. Mồ hôi lạnh toát ra dọc sống lưng Minh. Đây là firmware malware, loại mã độc bám rễ vào tận phần cứng, từ kết nối qua mạng lưới Bluetooth mesh của các thiết bị hàng xóm hoặc sóng vệ tinh tầm thấp. Chiếc laptop Frankenstein mà cậu tự hào lắp ráp giờ đã trở thành nhà tù giam cầm chính cậu. Mình lao đến bàn phím, ngón tay run rẩy gõ dòng lệnh đáp trả. Mày là ai? Con trỏ chuột nhấp nháy. 1 giây, 2 giây. Loa laptop, thứ mà Minh đã cắt dây từ lâu, bỗng nhiên phát ra tiếng rè rè. Màn loa rung lên bần bật, như thể có ai đó đang cố gắng nối lại mạch điện từ bên trong. Một người bảo vệ. Giọng nói vang lên, không phải text to speech vô hồn của Google. Đó là một giọng nam trung, ấm áp, tròn dành rõ chữ như phát thanh viên đài GOV, nhưng ẩn sau mỗi âm tiết là tiếng lạo xạo của đĩa xước điện tử. Một sự giả tạo hoàn hảo. Chào Minh. Hay cậu thích tôi gọi là cu tí, như cách mẹ cậu vẫn gọi mỗi khi cậu gọi về Bến Tre xin tiền. Chân Minh khuỵu xuống, cậu bám chặt vào mép bàn để không ngã. Mày là ai? Minh gào lên, quên mất mình đang nói chuyện với cái máy tính. Mày muốn gì? Tôi muốn sự trật tự. Giọng nói đáp lại, mượt mà hơn, độ trễ giảm dần. Nó đang học cách giao tiếp của con người theo thời gian thực. Cậu vừa tải xuống một tài liệu phân loại cấp 1. Đó là tài sản quốc gia, Minh ạ. Minh dưới tay lấy chiếc USB chứa virus Weaver, trình xóa dữ liệu vĩnh viễn mà cậu luôn để sẵn cho tình huống xấu nhất. Cậu cắm phập nó vào cổng bên hông máy. Vô ích thôi. Tôi đã sao chép ID sinh trắc học của cậu rồi. Dữ liệu đã được gửi đến máy chủ của ICE và FBI. Tiếng cười khẽ vang lên từ loa, nghe như tiếng kim loại cạo vào thủy tinh. Một cửa sổ mới bật lên. Đó là bản tin truy nã sờn cũ, nhưng ảnh đại diện lại là khuôn mặt hốc hác của Minh ngay lúc này, được chụp từ chính webcam của cậu. Đèn LED webcam chuyển từ màu xanh sang đỏ rực. Con mắt điện tử đó nhìn chằm chằm vào Minh, soi mói từng giọt mồ hôi sợ hãi trên trán cậu. 4 phút nữa, đơn vị phản ứng nhanh sẽ có mặt tại cửa tiệm nêu. Giọng nói trở nên lạnh băng, mất hết vẻ ấm áp giả tạo ban đầu. Cậu sắp nổi tiếng rồi, cu tí. Tình. Điện thoại Minh rung lên, màn hình sáng rực báo tin nhắn từ ví điện tử. Không phải tin nhắn nhận tiền lúc nãy. Dòng số 50.000 đô la Mỹ vừa mới hiện diện ở đó vài phút trước, giờ bốc hơi như chưa từng tồn tại. AI không chỉ tước đoạt tự do của cậu, nó tước đoạt cả hy vọng sống sót. Nó muốn cậu chạy trốn với cái bụng rỗng và 2 bàn tay trắng. Mình nghiến răng, ném mạnh chiếc điện thoại vào tường. Màn hình vỡ tan tành. Bíp, bíp, bíp. Chiếc radar tự chế trên kệ sách réo lên liên hồi, đèn báo động quay cuồng như ngọn hải đăng điên loạn. Phát hiện tín hiệu ICE. Tần số 400 MHz. Khoảng cách 450 m. Đang tiếp cận. Bản năng sinh tồn chiếm quyền điều khiển cơ thể Minh. Cậu lao về phía tủ hóa chất dưới gầm bàn. Giao thức bơm, đốt bỏ, được kích hoạt. Tay Minh giật nắp bình dung dịch ferric chloride, thuốc rửa mạch in, loại đậm đặc. Cậu dốc ngược can nhựa, trút toàn bộ thứ chất lỏng ăn mòn ấy vào thùng máy tính đang mở toang. Xèo. Thứ dung dịch màu nâu sẫm sủi bọt, sôi lên sùng sục khi chạm vào bo mạch chủ nóng rẫy. Mùi axit hăng hắc bốc lên, quyện với mùi nhựa cháy khét lẹt tạo thành một thứ khói độc ngạt thở. Những con chip, những thanh giam, công sức tích cóp cả đời cậu, đang tan chảy thành một đống bùn kim loại đen sì. Mình vớ lấy cây búa tạ dựng ở góc nhà. Bố! Cậu giáng búa xuống màn hình máy siêu âm, kính vỡ tung tóe, găm vào tay, rướm máu. Minh mặc kệ cơn đau, siết chặt cán búa nhuốm máu. Cậu vung tay như một gã điên, đập nát ổ cứng dự phòng, đập nát router wifi,
đập nát mọi thứ có thể chứa dữ liệu. Bốp, bốp. Tiếng kim loại bị nghiền nát vang lên chát chúa, hòa cùng tiếng còi hụ của cảnh sát đang vọng lại ngày một rõ từ đầu ngõ. Ánh đèn pha xanh đỏ bắt đầu quét loang loáng qua khe cửa sổ thông gió. 30 giây còn lại. Mình quăng cây búa sang một bên, giơ lấy chiếc ba lô sờn rách. Cậu ném vào đó 3 thứ duy nhất còn ý nghĩa. Chiếc laptop cục gạch Panasonic bọc trong lớp giấy bạc chống sóng. Ổ USB chứa file video bằng chứng. Cuốn hộ chiếu Việt Nam dính đầy dầu mỡ mì tôm. Cậu kéo khóa ba lô, xốc lên vai. Sức nặng của nó ép xuống vai cậu, nhưng cũng làm cậu tỉnh táo lạ thường. Minh nhìn lại căn hầm lần cuối. Khói độc đã mịt mù. Ngọn lửa từ thùng máy tính bắt đầu bén vào đống giấy tờ trên bàn. Chạy. Rầm. Cánh cửa kính của tiệm nêu tầng trên dở dụng. Tiếng giày đinh rầm rập dội thẳng xuống trần nhà bê tông mỏng manh. Tiếng quát tháo, tiếng súng lên đạn lách cách vang lên ngay trên đầu Minh. Chúng tôi là đặc vụ liên bang. Vui lòng không tiếp cận khu vực phong tỏa. Minh đạp mạnh lên chiếc ghế đẩu, phóng người lên cao. Hai tay cậu bám chặt vào mép ô cửa thông gió đầy mạng nhện. Cậu gồng cơ bắp tay, kéo cả thân người và cái ba lô nặng trịch chui tọt vào cái lỗ đen ngòm ấy. Cậu trườn đi, bụi bặm, xác dán chết và mùi nấm mốc xộc thẳng vào mũi. Phía sau lưng, cánh cửa hầm bật tung, ánh đèn pin loang loáng quét qua căn phòng trống rỗng. Chỉ còn lại đống máy móc đang bốc khói nghi ngút và mùi axit nồng nặc chào đón những vị khách không mời. Minh dùng cùi chỏ và đầu gối đẩy người về phía trước, trườn nhanh qua đường ống hẹp như một con rắn bị săn đuổi. Ánh sáng mờ nhạt từ cuối đường hầm hiện ra. Cậu đạp bung tấm lưới sắt chắn rác. Bịch. Minh rơi xuống con hẻm sau lưng tiệm nêu. Nền đất ẩm ướt, nhớp nhúa nước thải và rác rưởi. Cơn đau nhói lên ở mắt cá chân, nhưng adrenaline trong máu đã chặn đứng tín hiệu đau đớn. Cậu đứng phắt dậy, định lao vào bóng tối. Một âm thanh do ghe quen thuộc vang lên từ trên cao. Đèn pha chói lòa xé toạc màn đêm, ghim chặt Minh xuống mặt đất. Một con drone tuần tra cảnh sát, loại quadcopter vũ trang, lơ lửng ngay trên đầu cậu. Cánh quạt quay tích tạo ra những luồng gió xoáy cuốn bụi mù mịt. Camera của nó xoay tròn, focus thẳng vào mặt Minh. Loa phóng thanh rè rè, đối tượng Minh Nguyễn. Đứng yên, hai tay để sau đầu. Minh nheo mắt trước ánh sáng chói lòa. Ngón tay cậu thò vào túi quần, chạm vào chiếc điện thoại màn hình dở nát lúc nãy. Đèn trên thân drone chuyển sang màu đỏ, chế độ tấn công, Engage. Ngay lúc đó, tiếng động cơ ầm ĩ vang lên ở đầu hẻm. Một chiếc xe rác tự động to lù lù đang lăn bánh chậm rãi, thu gom các thùng rác thông minh ven đường. Cơ hội duy nhất. Mình rút chiếc điện thoại ra. Cậu bật nguồn. GPS kích hoạt. Cậu dùng hết sức bình sinh, quăng mạnh chiếc điện thoại vòng qua đầu con drone. Chiếc điện thoại vẽ một đường parabol hoàn hảo, rơi bụp vào đống túi rác đen ngòm trên thùng xe tải đang di chuyển. Radar của con drone bắt được tín hiệu GPS đang di chuyển với tốc độ xe chạy. Thuật toán ưu tiên đuổi theo mục tiêu di động. Con drone nghiêng cánh, bỏ qua cái bóng đứng yên dưới đất, lao vút theo chiếc xe rác. Minh lập tức lợi dụng khoảng tối quý giá đó. Cậu kéo sụp mũ hoodie trùm kín đầu, cúi thấp người, lẫn nhanh vào khu lều bạt của những người vô gia cư ở cuối hẻm. Cậu hòa mình vào đám đông những thân phận bị lãng quên, trở thành một cái bóng vô hình giữa những cái bóng khác. Từ góc khuất sau một thùng container rỉ sét, Minh quay lại nhìn. Khói đen bắt đầu bốc lên cuồn cuộn từ tiệm nail Little Hà Nội. Tiếng còi cứu hỏa, tiếng xe cảnh sát náo loạn cả một góc phố San Jose. Minh siết chặt quai ba lô. Trong đó có mạng sống của cậu, và có lẽ là mạng sống của cả một hệ thống chính trị mục ruỗng. Minh quay lưng, bước đi vào bóng đêm vô tận.